trang nghiêm thiền tịnh, thắng thiên ma vạn chướng chung chung. Con xin lại đấng đại hùng giỏi vô biên trí tận cùng thế gian. Từ quá khứ vô vàn Phật hiện, ở đường lai vô lượng thế tôn. Đời nay chư Phật độ sanh, còn tình kinh lễ tâm minh nguyện cầu. 10 Phật hiệu ứng cung mầu nhiệm, chánh biên tri minh hạnh hồng danh. Thân đức thiện thể cao dày, bậc thế gian đại chỉ bay chân tâm. Vô thượng sĩ pháp thân tình diệu, bậc trượng phu điều ngự chúng sanh. Nhân thiên cha lành ba cõi Phật thế tôn, hiện uy linh độ đời. Phật là nơi nương nhờ tối thượng, cho chúng con vô lượng an lành. Tự quy giác tánh bất thành, Bồ Đề tâm nguyện viên thành từ đây. Gieo năm võ vi trần sám tội, nhưng lỗi lầm tham giận mê si. Cúi xin Phật bảo chứng trì, con nguyện tinh tấn viện ly não phiền. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sáng hôm nay ngày 30 tháng 5 năm 2008, tức ngày 26 tháng 4 âm lịch năm Mậu Tý, tại trường Hạ Tịnh Xá Ngọc Phương, Tổ Đình, chúng tôi vô cùng hạnh phúc được ban chấp sự trường Hạ yêu cầu đảm trách môn học vi diệu pháp nhập môn đến cho ni chúng đang an cư kiết hạ năm 2008 tại trường Hạ Tịnh Xá Tổ Đình Ngọc Phương. Trong khi trình bày môn học vi diệu pháp, nếu có điều chi sơ sót, kính mong toàn thể chư tôn đức ni thiện tình hỷ xả. Thưa quý vị, môn học về vi diệu pháp chúng tôi cũng đã có dịp trình bày ở đây một số buổi trong các kỳ nhập học trước. Và năm nay thì cũng được ban chấp sự trường Hạ yêu cầu giảng môn học này, và chúng tôi sẽ trình bày khái quát về môn học vi diệu pháp, và sau đó sẽ đi vào từng bài trong môn học này. Hôm nay nếu giảng giải đầy đủ thì có tất cả khoảng 300 bài, và phần lớn là đến giảng các trung tâm, các giảng đường thì chúng tôi giảng cho một số bài thì thời gian đã hết, và điều kiện tiếp tục thì không có. Do đó thường các cái điểm giảng không phải là một lớp học thì chỉ có một số bài mà thôi. Tuy nhiên nếu vị nào có tâm cầu học môn học vi diệu pháp thì chúng ta phải tự đi tìm.
và chúng ta cũng phải tự tìm cái người hướng dẫn để có thể học môn học trí tuệ cao siêu màu nhiệm vi diệu pháp này. Thưa quý vị, về môn học vi diệu pháp gọi là vi diệu pháp vì dịch từ tiếng Pali Abhidhamma. Abhi là vi diệu, Dhamma là pháp, có nơi dịch là A-tỳ-đà, A-tỳ tức là A-tỳ. Đây là một từ phiên âm, không phải từ dịch nghĩa. Chúng ta thường nghe A-tỳ-đà thì chữ A-tỳ ở đây tức là vi diệu hay là á-phí mà người ta phiên âm thành A-tỳ. Quý vị thấy rằng là cái sự phiên âm nó có một khoảng cách rất lớn. Có khi thì nó phiên âm gần với cái từ gốc, có khi thì phiên âm tách xa từ gốc. Chẳng hạn như chữ A-tỳ trong chữ á-phí thì á-phí là vi diệu. Á-phí ở đây tức là tiết đầu ngữ trong tiếng Pali. Á-phí được định nghĩa là Ati-đề-cá. Ati-đề-cá dịch là cao hơn, lớn hơn. Á-phí được định nghĩa là Visitha, đặc biệt là thù thắng, vi diệu. Như vậy thì á-phí dịch là vi diệu hay là thù thắng hay đặc biệt hay là cao hơn. Ở trong bản tiếng Anh là dịch là 2G. 2G tức là cao hơn. Doctrine là lời dạy, là pháp. Thì chữ á-phí dịch là vi diệu và chữ Dhamma dịch là pháp. Dhamma ở đây là đà, tiếng Anh là đà, là A-tỳ-đà. A-tỳ-đà, đàm đây tức là Dhamma là pháp. Cái từ mà chúng ta khi phiên âm ra thì khi ta học không đến lên đến chốn, nhất là các cái loại cổ ngữ chúng ta sẽ không hiểu hết. Nhất là những vị giảng sư mà có cái năng khiếu giảng, tuy nhiên là thiếu cái chiều sâu của kiến thức, cho nên cái trình bày nó không chính xác. Do đó việc học những lời dạy đích thực vô cùng cần thiết, bởi vì giúp cho chúng ta cái độ chính xác cao hơn, và khi cái trình bày nó đầy đủ rõ ràng. Ở trong Tam Tạng Pali thì gọi là kinh tạng, lục tạng và vi diệu pháp tạng. Trong kinh, trong những từ bình thường mà chúng ta thường dùng theo truyền thống Bắc truyền thì gọi là kinh tạng, lục tạng và luận tạng. Nhưng theo truyền thống Nam Tông thì kinh tạng, lục tạng và vi diệu tạng. Vì dịch từ cái chữ Abhidhamma, Abhidhamma vi diệu, Abhidhamma Pitaka tức là vi diệu tạng. Pitaka là cái vỏ, cái tàn, cái tạng. Và nếu dịch luận tạng thì không chính xác, bởi vì luận tạng theo chúng ta hiểu đó là những cái bộ luận, những bộ luận mà do các vị luận sư trình bày, bàn luận và viết thành một cái bộ luận. Thì toàn bộ những bộ luận được xếp vào luận tạng thì quan điểm của Nam truyền không chấp nhận. Chỉ có những lời dạy đích thực mà vi diệu thì được xếp vào vi diệu tạng. Cho nên có nhiều khi chúng ta nghĩ rằng là kinh luật luận thì cái nào thuộc về kinh, cái nào thuộc về luật, cái nào thuộc về luận, thì mình sẽ tổng hợp lại tất cả những cái gì thuộc về kinh mình xếp vào kinh, cái nào thuộc về luật xếp về luật, và cái nào thuộc về luận thì xếp về luật. Nhưng mà trong Tam Tạng Pali thì rất rõ ràng, kinh tạng gồm có 5 bộ
gọi là Atthakatha, chú giải. Ví dụ như hiện nay chúng ta thấy xuất hiện cái bộ kinh Phúc Cú, và có một bộ nữa là chú giải kinh Phúc Cú. Thì kinh Phúc Cú được xếp vào kinh Tạng, còn chú giải kinh Phúc Cú không được xếp vào kinh Tạng. Tôi nói cái điều này nó mang tính chất là phương pháp nghiên cứu. Bởi vì nếu không chúng ta sẽ cào bằng tức là những cái gì tất cả những cái gọi là bộ kinh thì chúng ta xếp vào kinh Tạng. Chúng tôi đang giải thích cái chữ Abhidhamma, vi diệu pháp hay là vi diệu tạng, Abhidhamma Pitaka. Để khi bây giờ học cái môn này thì hiểu được cái môn này nữa, cái tầm quan trọng cái môn học, cái vị trí vai trò môn học như thế nào. Còn nếu không chúng ta cứ cào bằng làm được. Ví dụ như năm này tất cả là tỳ kheo thì có đi, nhưng vị nào là ni trưởng, vị nào là ni sư, vị nào là sư cô là phải rõ ràng, không thể cào bằng được bằng nhau. Cũng vậy, cái nào thuộc kinh Tạng thì mình phải biết đây là kinh Tạng, cái nào thuộc về không phải kinh Tạng thì mình biết đây không phải kinh Tạng. Trong Tam Tạng, như vậy chúng ta có cái hệ thống là Tam Tạng, là Ba Tạng. Tam Tạng thuộc về của Đức Phật, còn các bộ kinh, bộ chú giải hoặc là bộ luận không phải của Đức Phật. Thì nhớ, có nhiều khi chúng ta không có hiểu kinh này, chúng ta chỉ xếp loại cái này cũng của Phật, cái này cũng của Phật, cái này cũng của Phật. Chỉ có 5 bộ kinh là Trường bộ kinh, Trung bộ kinh, Tương bộ kinh, Tăng chi bộ kinh, Tiểu bộ kinh là của Đức Phật. Còn ngoài ra 5 bộ này không phải của Phật, mà của các vị thánh tăng, của các vị phàm tăng, của các vị luận sư, của các vị pháp sư, của các vị giảng sư. Thì nếu vị nào uống nước tận nguồn thì phải hiểu 5 bộ kinh Tạng thì quan trọng nhất. Và chúng ta có một vị hòa thượng vô cùng được kính trọng, đó là hòa thượng Thích Minh Châu. Ngài đã phiên dịch gần hết cái Tạng kinh Bali ra tiếng Việt Nam. Và trong nghiên cứu khoa học đó, thì người ta xếp loại 5 bộ kinh này thuộc tài liệu 1, tài liệu 1, tức là tài liệu gốc, tài liệu xem như là của Đức Phật hay tối thiểu là cũng gần với Đức Phật. Và những tài liệu này được các nhà khoa học người ta xác nhận, và những tài liệu này được các nhà khảo cổ người ta công nhận. 5 bộ kinh này được viết trên lá buông, và sau này được viết lại thành văn bản, thành sách, được in thành sách, vân vân. Nhưng mà gốc của nó là 5 bộ này được viết trên lá buông. 5 bộ kinh này được kết tập trong thời đại gần Đức Phật, tối thiểu là của cách đây trên 2.000 năm. Đó là kinh Tạng. Nếu vị nào chưa tiếp xúc được bài kinh nào trong 5 bộ kinh này, đó là một cái điều thiếu may mắn. Chúng ta có thể học nhiều thứ, nhiều loại, nhưng kinh Tạng của Đức Phật chúng ta chỉ học rất ít thì đó là điều bất hạnh. Và chúng ta học có nhiều cách để học, có thể chúng ta học bằng cách này hoặc bằng cách khác. Thậm chí bây giờ người ta còn đọc vô máy rồi ta mở ra nghe. Có nhiều người họ 3 tháng nào họ đóng hết, họ chỉ nghe toàn bộ kinh Tạng của Đức Phật, thì đọc của họ đọc không nổi nữa, mắt nó mờ, gọi là không thể nào mà có thể đọc được. Thì lý do là lý do khác, người ta mở máy ta nghe, ta ngồi ghế, ta dựa, ta nghe lại những lời dạy Đức Phật. Như là Trường bộ kinh thì có tất cả 34 bài, Trung bộ kinh thì có 152 bài chẳng hạn. Rồi các bộ kinh khác thì cái số lượng của tương đương vậy. Riêng Tiểu bộ kinh thì có tất cả 15 quyển, trong khi đó kinh Pháp Cú có 423 câu. Kinh Pháp Cú là thuộc kinh Tạng, nhưng mà chú giải kinh Pháp Cú không phải kinh Tạng. Hiện nay chúng ta quý vị có nhiều vị có những tác phẩm về chú giải kinh Pháp Cú,
vì bản chú giải kinh Phong Phú thì bằng tiếng Bali và được những người Tây phương họ dịch sang tiếng Anh. Và hiện nay bản dịch tiếng Anh đó đã được dịch một vài chỗ dịch, và trong đó một cái bộ dịch mà được phổ biến, được in, được phát hành, đó là chú giải kinh Phong Phú, và là tích truyện Phong Phú. Để chúng ta thấy rằng là cái kinh Phong Phú thì 403 câu rất là mỏng, nhưng mà chú giải kinh Phong Phú thì 3 quyển rất dài. Tôi nói từ đó đây thấy rằng là kinh Tạng là khác, còn kinh Phong Phú thuộc kinh Tạng, nhưng mà chú giải kinh Phong Phú không phải kinh Tạng. Đó là điều nhất. Những lời dạy trong kinh Tạng thì Đức Phật thì dùng những cái ngôn ngữ đời thường, những ngôn ngữ thực tế, hay là những ngôn ngữ chế định, hay là những ngôn ngữ định đạt. Ví dụ như nói rằng là trong kinh Phong Phú kể câu chuyện Đức Phật thuyết pháp cho một cái vị một hậu chúng, trong đó có một vị tín nữ phát tâm quan hỷ lắng nghe lời Đức Phật dạy và áp dụng cái phương pháp niệm sự chết. Sau đó 3 năm Đức Phật gặp lại và thuyết pháp cho cái vị tín nữ nghe, đúng không? Thì tất cả những cái điều trong kinh Tạng chủ yếu là dùng những cái ngôn ngữ bình thường. Cái này các tỳ kheo ta sẽ giảng cho các thầy về kinh về tứ niệm xứ. Thế nào là tứ niệm xứ? Là niệm thân, niệm thọ, tâm, niệm pháp. Vị tỳ kheo phải tinh cần tỉnh giác chánh niệm để chế ngự tham mưu ở đời, đúng không? Thì trong kinh Tạng sử dụng ngôn ngữ bình thường. Đây là như trong kinh Phong Phú có một câu chuyện về nàng Bhattacharya chồng con tử nạn, tâm trí nàng điên loạn hoang mang, vào chùa vừa thấy ốc vàng pháp âm bẩm tiếng, lòng nàng tỉnh lên. Thì cái câu chuyện về một cái vị một cái người tín nữ bị chồng chết, con chết, sanh điên loạn, sau gặp Đức Phật ngài thuyết pháp và đã đòi quả. Hoặc là một câu chuyện nữa, cho nên là một cái người mẹ có một người con duy nhất mà người con đã chết. Isagotami từ mẫu, con lìa trần như nấu ruột gan, đến khi gặp Phật Chỉ Đàn, dứt điều đau khổ tình an khỏi lòng. Thì trong kinh Tạng chủ yếu là nói Đức Phật là dùng những ngôn ngữ bình thường. Trong Lược Tạng thì cũng có 5 bộ: đại phẩm, tiểu phẩm, tội nặng, tội nhẹ và tạp loại. Thì 5 bộ này để chế định cho các tỳ kheo tỳ kheo ni về những cái giới luật và những điều về các cái tâm sự, các cái nghi lễ như là lễ giới Sima, hoặc là nghi lễ trên đi Katina, hoặc là cái nghi thức về sám hối, tội tăng tàn, hoặc là những cái tâm sự khác xuất gia tỳ kheo. Thì trong Lược Tạng trình bày rất là rõ ràng. Và đây cũng được xem là tài liệu Phật một, được không? Hiện nay thì Lược Tạng Bali đã được một số vị sư năm truyền đã dịch, và trên mạng cũng có. Quý vị nếu mà tìm được thì nếu như quý vị tìm được đọc thì đó là một cái may mắn của chúng ta. Người ta tiếp xúc được những lời dạy của Đức Phật, hay tối thiểu là gần với. Nếu tìm một tài liệu khác để so với những tài liệu này thì chắc chắn không có tài liệu nào bằng. Xét về mặt lịch sử, xét về độ tin cậy, thì tài liệu Lược Tạng Bali được xem là tài liệu gần với Đức Phật, hay là của Đức Phật, hay là gần với Đức Phật. Có nhiều người khó tánh mà nói là không phải là trực tiếp là Đức Phật, nhưng dù khó tánh thế nào nữa thì tài liệu này vẫn được xem là tài liệu được tin cậy nhiều nhất, gần nhất với Đức Phật. Nếu tìm một tài liệu khác để mà nói rằng có một tài liệu khác đáng tin cậy hơn thì hiện nay chưa tìm được. Nói như vậy để mình tin tưởng rằng là cái tài liệu mà chúng tôi giới thiệu đó là những tài liệu chúng ta cần phải học. Vì chúng ta phải tu và trí văn, trí tư và trí tu. Trí văn là trí tuệ phát sanh cho nghe,
do học. Giờ mình nghe học chưa thì mình tư cũng được, tư duy cũng được, suy nghĩ cũng được. Mình suy nghĩ được nhưng mình suy nghĩ trên cái gì? Chúng ta phải suy nghĩ trên cái mình học, trên điều mình học, trên những lời dạy của Phật. Chứ chúng ta không phải suy nghĩ theo cái ý cá nhân của mình. Có nhiều người họ có một cái suy nghĩ rất tốt, họ suy nghĩ thật, cái riêng của họ rất hay, rất tốt, rất là nhạy bén. Nhưng mà sự suy nghĩ đó nó không chính xác. Ông bà có nói câu là biết thì thưa tốt, biết chịu cột mà nghe, đúng không? Biết thì thưa tốt, không biết chịu cột mà nghe. Có nhiều người á không biết nhưng mà không suy nghĩ, thì cái suy nghĩ này nguy hiểm gì đó, cái độ nguy hiểm nó cao nữa. Có nhiều người đi học 5-3 câu, 5-3 câu cú, 5-3 câu kệ, rồi cái tự mình suy nghĩ theo ý mình. Mà cái người này họ có cái trí tuệ đặc biệt, trí tuệ theo cái nghĩa bình thường á, gọi là cái trí hàm trí, nó cũng nhạy bén lắm. Cho nên khi họ suy nghĩ theo ý riêng của họ, chứ họ không có dựa vào những lời dạy. Vì chúng ta đang sống trong một cái môi trường Phật pháp, chúng ta phải dựa vào lời dạy. Ông bà mình có nói một câu nữa là nói cái sách nó có chứng, mình nói ào không có gì chứng hết, không có gì chứng minh là không được. Có nhiều người trong chúng ta nó có cái bệnh đó, chứng minh mình giỏi mình hay nhưng mà lại không nói có sách nó chứng. Cái này tôi có bị cái bệnh đó, sau này tôi nghĩ là mình sai rồi. Mình muốn chứng tỏ rằng mình giỏi mình hay, cái gì mình cũng biết nhưng mà cuối cùng mình không biết cái gì hết. Tại sao? Tại vì mình không dựa vào cái gì hết, không dựa vào Tam Tạng, không dựa vào những lời dạy của Phật, không dựa vào những tài liệu được tin cậy, được công nhận. Cho nên thưa quý vị là phải nói cái sách nó chính. Đó tài liệu thứ hai, cái phần thứ hai đó là lực tạng. Phần thứ ba liên quan tới môn học chúng ta đó là vi diệu tạng, Abhidhamma Pitaka. Abhidhamma tức là vi diệu pháp. Pitaka là tạng, rồi dịch là vi diệu tạng. Nhớ vi diệu tạng chứ không phải lượng tạng. Vi diệu tạng thì chỉ có 7 bộ thôi. Đó là Dhammasankati là bộ pháp tụ, Vipangga là bộ phân tích, Jatokatha là bộ nguyên chất ngữ, Ukalapanyati là bộ nhân chế định, Kathavattu là bộ ngữ công, Yamaka là bộ tương đối, Bhatthana là bộ đại sư. Như vậy vi diệu tạng chỉ có 7 bộ thôi. Thuộc về gọi là vi diệu tạng hay là vi diệu pháp tạng. Còn ngoài ra không được xếp vào vi diệu tạng. Còn khái niệm về lượng tạng thì nó rộng dữ lắm. Tất cả những bộ lượng đều xếp vào lượng tạng. Mà trong Bali thì Tam Tạng Bali là một. Thứ hai là chú giải Tam Tạng Bali. Ở đây dịch là trong tiếng Bali gọi là Atthakatha. Atthakatha tức là chú giải hay luận giải hay là chú giải. Chú giải của Tam Tạng Bali thì xuất hiện khoảng chừng 400-500 năm sau khi có Tam Tạng Bali, tức là xuất hiện có 1000 năm sau khi Đức Phật Niết Bàn. Còn Tam Tạng Bali mà được viết trên lớp vuông á thì xuất hiện khoảng chừng 500-600 năm, khoảng 500 năm 600 năm. Như bộ kinh Na Tiên Tỳ Kheo thì xuất hiện khoảng 500 năm sau khi Đức Phật Niết Bàn. Và cũng thông tin cho quý vị, bộ kinh Na Tiên Tỳ Kheo không được xếp vào kinh này. Mặc dầu xứ Phật giáo Miến Điện rất tiếp cận bộ kinh này và tạm thời xếp vào kinh tạng, nhưng trên độ chính xác thì bộ kinh Na Tiên Tỳ Kheo không được xếp vào kinh tạng. Thì thấy nghĩa là và bộ Thanh Tịnh Đạo cũng không được xếp vào vi diệu tạng. Hai bộ kinh hiện nay được kính trọng, được học nhiều nhất đó là bộ Na Tiên Tỳ Kheo và bộ Thanh Tịnh Đạo, nhưng vẫn không được xếp vào tài liệu một. Nếu xếp tài liệu một đứng vào góc độ nào đó thì được xếp tài liệu một, nhưng không được xếp vào tam tạng.
để tôi nói điều đó để thấy là cái tầm quan trọng của tâm tạng như thế nào. Chứ nhiều khi mình học mình tưởng là tên Việt Kheo, cho nên tên Việt Kheo Mida Tân Hô hoặc là Visuddhimagga là Thánh Định Đạo được xếp vào kinh tạng hoặc là luận tạng không? Có nhiều người nói là Thanh Tịnh Đạo Luận là xếp vào luận tạng không? Phim Na Tiên Tỳ Kheo vẫn đứng sau trường Bộ Kinh, vẫn đứng sau Kinh Phong Phú, và Thanh Tịnh Đạo vẫn đứng sau A Di Đà. Đây là vì vậy. Đây là một cái lớp học, một trường hạ, và đa số đây như tôi cứ đi đây cũng trình độ cũng cao nên chúng tôi phải giảng như vậy, không phải là một cái giảng trường bình thường. Nên nếu vị nào mà nghe được nó hơi lý luận quá thì cũng không cảm không. Còn nếu không thì quý vị cho biết rồi chúng tôi sẽ hạ nhiệt độ xuống. Tại vì giảng một cái lớp học nó khác, còn giảng một cái hội chúng nó khác, giảng một cái đạo tràng nó khác. Chúng tôi tính là sẽ giảng chú giải Kinh Phong Phú, yêu cầu ban chấp sự là giảng về môn vi diệu pháp. Và trên đường đi từ chùa xuống đây thì chúng tôi thích đổi ý kiến là giảng chú giải Kinh Phong Phú. Như vậy thì Tỉnh Giác Trung Tâm sẽ hưởng cái phần chú giải Kinh Phong Phú. Còn ở đây là giảng vi diệu pháp, như vậy đây trình độ cao hơn rồi đó. Tại vì giảng là mỗi nơi một bộ. Nếu giảng chung thì một phần quay phim người ta bị trùng cái chợ, người ta không có xài cái phần thứ hai này sử dụng đó, cho nên là phải giảng nó không trùng. Thường giảng trùng là giảng về đầu thì nó hay, giảng về sau thì dở, giảng trùng rồi. Cho nên quý vị sẽ được nghe được một bài thành hai bài, cái bài di pháp mà thành hai bài, thêm bài chú giải Kinh Phong Phú. Nhưng không ngờ là các đồng phương lại có cái chuyên trình độ trí tuệ cao nên học cái môn vi pháp. Quá tình mừng cho quý vị, cái môn vi pháp theo truyền thống Bali á, Đức Phật là thuyết cho chư thiên nghe thôi. Phật là thuyết cho chư thiên nghe. Ba thánh hạ thuyết chủ yếu là thuyết cho hoàng hậu Maya. Cái vị chư thiên mà sẽ làm hoàng hậu Maya, cái vị chư thiên mà trước đây là hoàng hậu Maya, thì Đức Phật muốn trả ơn cho người mẹ của mình, cho nên ngài phải lên cõi trời để giảng về vi diệu pháp 3 tháng theo truyền thuyết cho hoàng hậu Maya, các vị chư thiên. Và khi giảng xong như vậy thì đại bộ phận các vị chư thiên đều đắc đạo quả. Tôi hy vọng là quý vị nghe một số bài về A Di Đà này thì quý vị sẽ chuyển hóa được cái tâm. Đây là cái môn học để mình tu, chứ không phải là môn học để mà suy nghĩ. Nếu là môn học để suy nghĩ thì nó không đúng theo lời. Cho nên Phật giáo phải là triết học, không phải Phật giáo không phải là một cái hệ thống triết lý. Phật giáo là một cái hệ thống về phương pháp thực hành, về phương pháp thực tập, chứ không phải là một hệ thống triết lý để nghe để suy nghĩ. Thì nếu sau một bài giảng thì tôi trình bày quý vị, ngày hôm qua tâm tham của mình á nó hôm qua là tâm tham mình 100 lần xuất hiện, tâm sân của mình nó 50 lần xuất hiện. Sau khi nghe bài giảng này xong á, mà ngày mai á mà tâm tham mình nó vẫn duy trì 100 lần và tâm sân mình vẫn còn 50 lần thì xem như bài giảng này không có giá trị. Và thậm chí có nhiều người học xong rồi cái tâm tham nó còn cao nữa. Tôi có học về cái môn vi diệu pháp rồi, tôi hơn mọi người rồi, thì khi nói vậy tâm tham nó tăng rồi. Trong vi diệu pháp vậy là ngã mạn chỉ có mặt trong tâm tham thôi. Ngã mạn là tâm sợ, và tâm vương á, chích ta thì nó có 101 tâm. Trong cái tâm tham là 101 tâm thôi. 8 tâm tham là 8 tâm trong 101 tâm. Thì ngã mạn có mặt trong tâm tham, ngã mạn không có mặt trong tâm sân. Quý nhìn lên cái bảng này á, bên cái hàng chữ Chitasika thì hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ ba, hàng thứ tư. Hàng thứ tư nó có 3 vòng tròn xanh đỏ. 3 vòng tròn xanh đỏ này là tham tà kiến ngã mạn. Tham tà kiến ngã mạn. Thì chỉ thấy là tâm sân ở bên này á, hàng thứ nhất á, chích tá là
Hàng thứ nhất là 8 bậc thang. Hàng thứ nhì là 2 trong sân. Trong sân có màu nâu. Thì bên này á, hàng thứ tư này nó có màu nâu. 3 cái tâm sở này có màu nâu. Vì thế nó có màu xanh màu đỏ. Thì màu xanh màu đỏ này nó không nhập vào màu nâu được. Tức là tâm sở ngã mạn này nó không nhảy vào trong tâm sân được, mà nó chỉ có mặt trong tâm tham. Tâm tham nó có 2 màu đỏ và màu xanh. Thì ngã mạn nó cũng có 2 màu xanh và màu đỏ. Thì ngã mạn không bao giờ có trong tâm sân. Cho nên vị nào mà tâm sân khởi lên đó, thì chúng tôi chúc mừng là vì có ngã mạn. Nhưng có cái khác đó là cái sân hận. Trong cái pháp vậy là ngã mạn có ba hình thái là sự so sánh, hơn, thua và bằng. Hơn, thua và bằng. Ví dụ mình học cái môn này xong rồi tôi hơn cái người khác rồi, tại tôi học môn biện pháp, đó là so sánh hơn, là ngã mạn. Mà ngã mạn nó có tâm tham, cho nên khi học xong mình ngã mạn thì xem như cái môn học này có gì tiền. Hoặc là mình ngã mạn mà mình nói mình bằng người ta, tôi bằng chị, tôi bằng chị, thì cũng là ngã mạn. Nói tôi thua chị cũng là ngã mạn. Chứ không phải nói mình thua người ta mình không ngã mạn. Ví dụ như người ta nói mình sao chị học mà chị chậm hiểu quá vậy, sao mà chị chậm hiểu quá, sao chị học mà cái môn mình cái bài học đó mình học á mình hiểu liền. Còn người bạn mình á thì ông chậm hiểu quá không hiểu, phải hỏi mình, hỏi tới hơi luôn nhiều lần mình để biết thích thêm. Thì mình nói là sao chị học thì chậm hiểu vậy, thì người ta nói tôi chậm hiểu kể tôi, thì cũng nằm. Còn nếu tôi bằng, tôi bây giờ trình độ tôi năm nay tôi bằng người kia rồi đó, thì cũng nằm. Thì tại sao thì còn cái tôi đó, tôi hơn người, tôi bằng người, tôi thua. Còn chắc còn cái tôi, cái ta. Cho nên cái ngã mạn nó còn, cái mạn nó còn, cái ta cái ngã nó còn. Khi nào mà người ta không chấp vào cái tôi cái ta thì cái ngã mạn nó không còn. Thì cái môn biện pháp cho chúng ta nhiều cái điều rất là đặc biệt mà trước đây mình nghĩ không phải. Mình nghĩ là tôi không phải như vậy, nhưng mà nó ai cấm mình không mình đẹp quá, cái tâm mình sao? Mà thật sự tôi mới thấy là ai mình tâm là tôi mới thấy mình tiền. Thì cái nhìn cái bóng đẹp mình thích, tham không? Có tin buồn chú vị trong tâm tham nó có cái nghiệp bất thiện, giống như cái bàn thờ nó có cái lưu hương, đúng không? Trên bàn thờ có lưu hương, trong cái tâm có cái nghiệp. Khi mà tâm tham khởi lên thì quý vị đã chấp nhận cho một nghiệp đen xuất hiện. Nghiệp đen kết quả đen. Cho nên cái người mà học cái diệu pháp thấy rõ vấn đề. Và nếu người hành tới định xứ thì mới loại trừ được tham si. Có một số vị đi bác sĩ và bác tông có qua Miến Điện vào các trung tâm thiền tới định xứ được Miến Điện á, cái thiền viện của ngài Semin, thiền viện Upasita, tôi rất là mừng. Bởi vì đến cái trung tâm thiền vậy mới thực tập được để mà đẩy lùi được cái thiền này. Cái nhìn cái bệnh bông là mình thích đó, mình tham, chắc chắn là tham, không thể thiền được. Nếu không phải tham là cái gì? Như suy nghĩ, nếu không phải tham thì là cái gì? Ban ngày á có thì ban đêm không có, ban đêm có thì ban ngày không có. Mặt trời mọc thì mặt trăng lặn, mặt trăng mọc thì mặt trời lặn. Nếu nhìn cái bệnh bông này mình thích nó, mình có tu có tham, như vậy thì tâm gì, tâm thiện tâm gì? Còn nếu như tôi mang bệnh bông này, tôi đến cúng dường pháp bảo, tôi đến cúng dường Phật bảo, pháp bảo, tăng bảo, thì tâm tôi tâm thiện. Còn nếu tôi nhìn bệnh bông này tôi nói là nó đẹp, người cấm này là có khéo tay, còn tôi khen nó là cũng xấu, không xấu. Mà tôi khen nó là đẹp, tôi tham. Nhưng mà tôi thành kính, tôi cầm một bình bông, rồi tôi mang cúng dường cho Đức Phật, cúng dường giáo pháp, cúng dường cho tăng ni thì tâm thiện. Cái người học về cái môn vi diệu tạng này, vi diệu pháp này để hiểu được rằng là cái tâm mình tâm gì. Và khi mình nhìn bông mình thấy là bông đẹp, mình khởi lên cái tâm tham,
càng nhìn thì càng thích thì càng khác. Thì cách nào để mà diệt trừ tâm tham? Thì chúng ta phải cần tới cái pháp môn về tu thiền với niệm xứ, đặc biệt là pháp môn về niệm tâm, chúng ta phải xì hay nhìn tâm. Thì khi mình càng nhìn mình tâm mình thấy càng đẹp, càng nhìn thấy càng đẹp, càng đẹp thấy càng thích, mình thích thì tham. Nhưng bây giờ tôi không nhìn mình tâm nữa mà tôi nhìn cái tâm tham đó, tôi nhìn cái tâm tham. Và khi tôi nhìn cái tâm tham thì tôi tham không. Cái gì nhìn cái mình không đó là tâm tham. Cái gì nhìn tâm tham đó là tâm chánh niệm, đó là tâm chuyển hóa. Nhưng mà thấy nhìn cái mình mong thì mình tham, mình không nhìn mong nữa mà mình quay mình nhìn về cái tâm của mình và biết đây là tâm tham. Và nếu mình học về pháp thì biết đó là tâm tham thì tôi nhìn nó. Còn mà nó tôi không có tham, tôi nhìn nó tôi khen đẹp, đó là một cái nghệ thuật, đó là một cái nét, một cái niềm hạnh phúc, đó là một cái sự an lạc, đó là một cái sự nhẹ nhàng. Mình biết nó là tham nhưng mà thật sự nó là. Cho nên cái môn học này nó có cái gì vì biết không? Đó là giảng bài lật ngửa. Cái bài lật ngửa thì lật ra thấy hết, thấy cái gì để mà mổ xẻ nó, để giải phẫu nó, thì nó hết. Còn nếu mình không thấy, mình không biết, mình tưởng mình không tham, chứ mình đâu có bỏ. Khi mình thấy mình tham mình mới bỏ được. Còn nếu mình không thấy tham mình không bỏ được. Thì cái môn học này cái mục đích đó, cái tác dụng của học này là gì? Đó là để thấy được cái tâm. Môn này được gọi là môn tâm lý học Phật giáo. Hoặc là Thích Minh Châu gọi môn này gọi là tâm lý học Phật giáo. Có nơi gọi môn này là triết học Phật giáo, thì đó là việc. Và có môn nơi gọi là tâm lý học Phật giáo sẽ có được. Người chính xác đó là môn tâm lý học Phật giáo để mình nhìn cái tâm. Khi mình nhìn cái tâm, quan sát cái tâm đó thì mình mới tu được, mới tu tâm được. Ví dụ như có người mắng chửi chúng ta, làm sao chúng ta hết cái phiền não, hết cái sân si, chỉ suy nghĩ. Thì mình càng nhìn cái người mắng chửi chúng ta thì mình càng phiền não. Tại sao mình phiền não? Tại vì nghe âm thanh. Khi mình nghe ta mắng chửi mình nghe cái tâm gì nghe nhị thức. Theo vì pháp dạy thì rất rõ, đó là nhị thức tiếp xúc của cảnh hình thì mình nghe, sau đó mình chuyển giao cho tâm tiếp khâu quan sát phân đoán rồi xong. Nếu đó là tiếng chê, đó là tiếng chửi, đó là tiếng mắng nhiếc thì tâm sân khởi. Và tâm sân khởi lên thì mình đã tạo cái nghiệp đen rồi. Trong tâm có cái nghiệp. Và khi tạo nghiệp đen vậy làm sao mình loại trừ được nghiệp đen? Cái tâm sân là thứ nhất là mình biết ra tâm sân. Mà muốn biết ra tâm sân mình phải học tâm sân là gì, tâm tham là gì. Rồi khi nhìn cái tâm sân đó thì tự nhiên tâm sân nó mất. Nhìn nó là mất. Cái gì là tâm sân? Đó là tâm chánh niệm, đó là tâm chuyển hóa. Ngã trên trang thì tôi nói một câu mà tại cái ngã này chúng tôi đã nói rồi, nhắc lại để và cái bài dạy. Nếu có người gây cho mình phiền não, đừng nhìn người gây cho mình phiền não, mà phải nhìn cái tâm phiền não. Cái người gây cho mình phiền não nó không quan trọng cái gì, nó không quan trọng, đúng không? Nó không quan trọng. Cái người gây cho mình phiền não nó không quan trọng. Tại sao? Tại cái này là cái quả mà Bồ Tát sợ nhân chúng sanh sợ quả. Cái quả nó đến mà cái quả này tự nhiên nó đến, nó vô cái duyên, nó vô cái nhân, vô cái duyên, cho cái quả đến. Cho người ta gây cho mình phiền não. Cho cái người gây cho mình phiền não không quan trọng, mà quan trọng là cái tâm phiền não. Quan trọng là mình có tâm phiền não. Và càng quan trọng hơn nữa là làm sao để đẩy lùi được cái tâm phiền não ra khỏi. Đây thuộc về cái kỹ thuật tu hành. Nếu gì nào không nắm được kỹ thuật tu hành thì bị chết. Có nhiều người tu mấy 30-40 năm rồi mà cuối cùng phiền não mẹ, phiền não con, phiền não cháu nội, phiền não cháu ngoại, nó một chùm vậy. Thấy tội nghiệp quá, thấy thương quá, tội nghiệp. Nếu mà không nắm được kỹ thuật á thì cốt kỹ hoặc cốt kỹ, phiền não vẫn còn hoài. Trước khi mình bước vào chùa mình vẫn có phiền não. Mình ở chùa mấy chục năm rồi mình vẫn còn phiền não. Kỹ thuật của mình không có, cái technique của mình không có, cái kỹ thuật tu hành của mình không có. Cho nên cái phiền não mình không có còn tiếp tục hoài.
Và cái môn học này nó sẽ giúp cho chúng ta cái kỹ thuật để loại trừ. Còn nếu quý vị mà nghĩ rằng chúng tôi đến đây giảng một cái môn học mà để cho quý vị nghe, quý vị thích, quý vị quan nghĩ thì tôi không có cái nhu cầu đó. Cái nhu cầu của tôi là đến đây là cái yêu cầu là gì? Để giúp cho quý vị một chút về kỹ thuật, một chút về kinh nghiệm để làm sao mỗi người tự bóc cái phiền não. Còn nếu mà để giảng để cho quý vị thấy là có văn chương chữ nghĩa rồi nó hay là nó vui thì cái đó thì tùy duyên mỗi người. Nhưng mà cái chính của chúng tôi đến đây mục đích là nhận lời giảng tại đây là để giúp cho quý vị đẩy lùi cái phiền não. Mỗi người tự cứu mình trước khi trời cứu. Mình không cứu mình được thì không ai cứu mình nổi. Phiền não của mình kêu sư phụ mình cứu sinh nổi. Chắc chắn không nổi. Ông tu đắc bà đắc, ai tu với đắc có tu không đắc. Người là tu người đắc. Mà cũng đừng có sợ người khác phiền não, mà sợ mình có phiền não hay không. Có nhiều người lo lắng cho người khác phiền não, nhưng mà không có lo lắng cho cái phiền não của mình. Nó đâu một cái sai lầm nữa. Thì khi mình lo lắng cái phiền não khác người càng phiền não. Còn nếu mình lo lắng cái phiền não của mình thì mình hết phiền. Thì cái môn học vi diệu pháp này đặc biệt lắm, vi diệu đặc biệt. Đây là môn học mà chúng tôi nghĩ rằng những người tu học chúng ta, dòng xuất gia và cư sĩ cần phải học cái tam tạng, kinh điển Đức Phật, tam tạng kinh luật vi diệu pháp Đức Phật.ทั้งmôn 4.000 pháp môn. Vi diệu tạng thì chiếm 42.000 pháp môn. Kinh tạng là 21.000 pháp môn. Luật tạng là 21.000 pháp môn. Vi diệu tạng là 42.000 pháp môn. Mà cái mảng này mình không có rờ tới được, mình không sờ tới được, ổn quá, đúng không? Mình có một cái bệnh, cây sao cây dầu không chịu lấy, toàn lấy cây tạp không, thấy không? Lõi cây không chịu lấy cành lá. Trong bài kinh gọi là ví dụ lõi cây á, trong kinh Trung Bộ Đức Phật này giảng. Mà khi chúng tôi học bài kinh này thành đầu tiên của Đức Hòa Thượng Thích Minh Châu là dạy năm 1980 mấy, khoảng 81 82. Rồi học bài kinh này thấy hay không thể tưởng tượng được. Mình nghĩ còn đi giác mấy cái cành lá mà thấy lá mà nó tốt còn lá sâu, cành bị ngọt ăn sâu ăn giác về chất đóng. Còn lõi cây thì không chịu lấy. Cuộc đời của mình nó bao nhiêu á, trước sau gì cũng phải lên đường thôi. Mà mình dành nhiều quá nhiều để cho những cái cành lá cũ quá. Trong cái lõi cây này không có chưa tới sợ mà tử thần đến nó mời đi đâu. Lá vàng theo gió thu bay, kiếp người nào khác lá bay chịu tàn. Người này như lá vàng khô, phất phơ đứng cửa mộ diệt vong. Mình cái mỗi người chúng ta giống như chiếc lá phất phơ đụng nào cũng thấy. Lá thì sắp rụng rồi mà mình đi vòng. Cho nên chúng ta phải tìm cái loại cây mà đến, thì cái đó là cái giá trị của cây. Trong bài kinh gọi là ví dụ loại cây, thì cái loại cây là quan trọng nhất. Ví dụ tạng dạy chúng ta về những pháp thuộc về chân đế. Những pháp thuộc về thực tế cũng giống như là dây chuyền, bông tai, nhẫn, v.v. Còn ví dụ tạng giống như vàng nguyên chất. Từ vàng nguyên chất là thực chế ra là cái này là dây chuyền, cái này là bông tai, cái này là nhẫn. Cũng vậy, ví dụ tạng dạy chúng ta về các pháp chân đế, hay là dạy về sự thật, về cái bản thể, về cái sự thật cùng độ. Chân đế mà, chân là thật mà đế là thật, hai là. Còn tục đế, tục là thế gian, đế là sự thật của thế gian. Ví dụ cái bàn này là đất nước lửa gió, đó là chân đế. Nhưng nó nói cái bàn nó được. Thế đây là chánh điện, đây là giảng đường. Nói giảng đường là thực tế, nói chánh điện là thực tế. Nhưng mà đất nước lửa gió là chừng điện. Nó xì măng cát chừng điện. Mà cái môn này để chúng ta phải trở về chân đế, không được đi lang thang vào cái thực tế. Cũng có tin buồn vô gì? Vô minh là gì? Vô minh là bất tri,
khổ đế bất tri tập đế bất tri diệt đế bất tri đạo. Và vô minh là chỉ thấy tục đế mà không thấy giờ đế. Mình gặp nhau dạ chào sư cô, nó tục đế chân đế, tục đế. Nhưng mà chào ngũ quẩn tục đế chân đế. Chào ngũ quẩn, mình giận sư cô hay giận ngũ quẩn? Có gì giận sư cô hay là giận tứ đại? Tứ đại có giận không? Nhưng mà sư cô thì giận à? Sư cô này hôm qua làm phiền tôi giận, tôi buồn với nó, tôi buồn sư cô với nó. Có ai ngồi đó tôi buồn cái tứ đại nó quá. Có người nào nói trời tôi buồn quá, tại sao vậy? Cái tứ đại đó hôm qua làm cho tôi buồn. Nói tại sao vậy? Nó hôm qua sư cô đã chửi tôi buồn. Nó tục thế. Nhưng nó hôm qua đất nước lửa gió nó chửi tôi, nhưng mà vẫn còn buồn, đây còn tối. Cái nói là đất nước lửa gió chửi đất nước lửa, đúng không? Thì ví dụ khác là gì? Không nói tôi, không nói ta, không nói người, mà nói về tâm dương, tâm sở, sắc pháp, niết bàn. Sắc pháp là đất nước lửa gió, tâm vương tức là thức quẩn, tâm sở là thọ quẩn, tử của hành. Thì ví dụ bạn trong toàn bộ những lời dạy của Vị Tạng không xuất hiện cái khái niệm là tục đế, chỉ có khái niệm là chân đế. Khái niệm chân đế là gì? Đó là năm quẩn, đó là sắc quẩn, thọ quẩn, tưởng quẩn, hành quẩn, thức quẩn. Khái niệm là chân đế là gì? Đó là tâm tham, tâm sân, tâm si, tâm thiện, tâm bất thiện. Đó là tâm dục giới, tâm sắc giới, tâm vô sắc giới. Khái niệm là chân đế đó là đất nước lửa gió, đó là mắt tai mũi lưỡi, vân vân. Khái niệm là chân đế. Còn khái niệm là tục đế là những cái từ mà mình đã định đặt, những cái danh từ mình gọi dựa trên cái chân đế. Cũng giống như người ta có gạo, có nếp, có bột, có đường, vân vân, có đậu xanh người ta làm bánh. Thì đây là bánh tét, đây là bánh dày, đây là bánh gì cái gì? Bánh gì? Kể tôi mấy loại bánh ở đây nổi tiếng là bánh gì nữa? Bánh gì? Bánh cam hả? Bánh bao, bánh cam có đậu xanh đó. Nhưng mà nó bắt nguồn từ cái nguyên liệu là bột, là gạo, là nếp, là đường, là chế cái bánh này, chế bánh kia, chế bánh nọ, đúng không? Bánh đít, nếp, bánh bao, bánh thù đó. Nhưng mà nó từ đâu? Từ đất nước lửa gió, từ bột, từ đường, từ nếp người ta chế đó. Thì ví dụ Pháp hay là ví dụ Tạng dạy chúng ta về cái trường đế, trong dạy các nhà chú giải họ lấy ví dụ như sau. Kinh Tạng á, Đức Phật giảng Kinh Tạng á, giống như là dụ người ta đến. Chúng tôi tính là giảng cái bộ kinh của Phú để dụ quý vị, để kệ gì nghe, dạy cho quý vị kệ kinh của Phú. Mano bang gama dhamma mano sita mano maya manasate baduttena pasativa karodima atunang dukkaman kedi chakkanwa wako vadang. Nói việc khác tiếng kệ hay. Cái kệ kinh của Phú hay lắm. Thì tính ra là sẽ giảng cái bộ kinh đó và giúp và hướng dẫn quý vị kệ một số câu, để khi nào ở đây có lễ hội này kiểu gì họ kệ lên phát ra, nhưng có lẽ quý vị không ghi. Thì Đức Phật giảng Kinh Tạng giống như dụ rồi đó. Đó là những bài kinh, đó là những bài kệ, đó là những câu chuyện, đúng không? Ở hiền gặp lành ác gặp dữ, ai ơi gắn làm lành kiếp này chưa được thì dành kiếp sau. Ở hiền thì lại gặp lành chứ ai ở ác tăng thành ở đó. Thì Đức Phật giảng Kinh Tạng giống dụ từ đó. Đức Phật thiết về luật tạng á, giống như chói là
đúng không? Trói trở lại. Đừng có miệng mà giống như cầm mà kèo dán hết rồi, có tay thì giống như bị trói lại, có chân giống như bị trói lại, cái đâu cũng được hết. Mấy vị đây mà không tu chắc ngoài đời chắc cũng là cũng thua dài, đúng không? Đúng không? Mấy vị chúng ta này, mấy vị tu hành chúng ta này, nếu mà mình không tu chắc ngoài đời cũng thua dài, đúng không? Ở trong chùa mà không thua dài cũng chi ngoài đời. Có nhiều người ở chùa thấy dữ quá, nhưng mà rồi á lại có người trách nó tại sao mấy người dữ được nhận cái tu không chi. Thì cái gì trụ trì cũng nói là nhận vô cho nó tu, chứ nếu không ngoài đời nó giữ tội nghiệp nó xa đọa, nó không có cơ hội nó lên. Còn nó vô chùa nó tu nó giữ thì nó xuống, nhưng mà nó có tu nên nó lên. Nghiệp có đen có trắng, kết quả có trắng có đen. Còn nếu mà không cho nó tu nó ở ngoài đời á thì nó toàn nghiệp đen mà nó không trở lên. Cái gì trụ trì nó rất là từ bi và cũng rất là trí tuệ. Có nhiều gì nó trụ trì mà không có trí tuệ, nhận người gì mà dữ quá không nhận. Thì có gì trụ trì nói lúc tôi mới nhận thấy nó bị khô, ở lâu cái nó dữ. Thì có nhiều trì chữa cháy cách đó. Có gì thì nói không phải, nó giữ tôi biết, tôi biết là nó giữ, tôi xoay căng nó tôi biết nó giữ, nhưng mà tôi muốn tế độ cho nó để sau này á, những cái kiếp sau nó có cơ hội nó được đi lên. Quý vị biết cái đề bà Đạt Đa đó giữ hay là hiền? Giữ không? Tại sao Đức Phật nó tu? Sao vậy? Đó, tinh thần này vậy. Tại vì Đức Phật nó tu vì Đức Phật biết rằng nếu như đề bà Đa không tu, đề bà Đa ở ngoài thì đã còn tạo hương, không bao giờ, chắc chắn là không bao giờ được sanh làm người các bạn, sanh làm trời. Nhưng mà nhờ đề bà Đa họ tu, đề bà Đa để là cấu kết với vua An Sạch Thế để giết Bình Sa Dương, Bimbisara. Đề bà Đa làm chia để tăng già, đề bà Đa làm Đức Phật chảy máu. Nhưng có một thời kỳ đề bà Đa tu hành rất tinh tấn. Nói thì nói vậy chứ thật sự ở đây là nổi tiếng là hiền rồi, không có ai giữ nữa. Ở đây đa số là các vị đi ở thành phố phường này người nào cũng hiền, chúng tôi được nghe vậy. Còn trên thực tế thì chưa biết. Nhưng mà bản chất chúng sanh là tham si, đúng không? Bản chất chúng sanh là tham si, bản chất người phàm tham si. Do nhờ tu tập, do nhờ tinh tấn, do nhờ mình cố gắng mà mình chuyển lên an ngộ liên của đất đai. Khi quý vị học cái môn gì khác rồi tự nhiên quý vị cảm thấy rất là dễ chịu. Cái tác dụng của môn học này là gì? Đó là tạo cho ta một cái tâm dễ chịu. Tại vì thấy thực tế, thấy chân đế, thấy thực tế, không thấy thực tế, thấy chân đế. Và chân đế luôn sanh diệt. Chân đế hữu quy, Sabbe Sankara luôn luôn sanh diệt. Sabbe Sankara Nityati, các pháp hữu quy là vô thường. Sabbe Sankara Dukkati, các pháp hữu quy là đau khổ. Sabbe Dhammana Tati, các pháp hữu quy là cái mình nhìn cái chân đế hữu quy thì thấy chân đế hữu quy nó sanh diệt, nó thay đổi, nó vô thường. Còn nhìn thực tế thì nó nghiệp. Cho nên vô minh là gì? Vô minh là chỉ thấy thực tế mà thấy chân đế. Thì thấy thực tế thì nó nghiêm, mà thấy chân đế thì sanh diệt. Người nào thấy được sanh diệt cái người đó chứng đạo Phật. Người thấy sanh diệt thì người đó sống một ngày quý hơn là sống 100 năm mà không thấy sanh diệt. Yo yo sa tăng thi quê ba sắc mù đa gia dân nghe ca hằng chi tăng si yo ba sa tô đa gia dân. Ai sống 100 năm không thấy pháp sanh diệt, không bằng sống một ngày thấy rõ pháp diệt sanh. Nếu thấy được, thấy tâm dương tâm sở sắc pháp thì thấy sanh diệt. Còn thấy ni sư, thấy sư cô, thấy thiện nam, thấy tín nữ,
quý vị cũng gọi là ông sư phụ nhất. Bây giờ lên được cái thượng tọa đó là đại đấy. Thì nó thực tế, nó sanh diệt. 10 năm rồi mà nó không diệt, đúng không? Nó không sanh diệt, nó còn hoài. Nó đâu mất chữ nào đâu. Mà đó là nó ông sư phụ chánh, bây giờ cũng là sư phụ chánh, đâu có thay đổi đâu. Nói chi là đó là ông sư phụ chánh, bây giờ đổi thành sư phụ chán thì nó mới đổi. Đó. Nó đổi, nó hoàn toàn nó im. Thực tế không sanh diệt. Cái đây mười mấy năm thì da tôi nó chưa nhăn. Bây giờ nhăn cha rồi. Đấy. Này không phải của tôi. Nè đằng má mắt, cái này không phải là tôi. Nesua Maxi, cái này không phải linh hồn tự ngã của tôi. Nesua me Atati. Nghĩa là cái thấy nó thay đổi, nó sanh diệt thì mình chán chán nó. Cái gì vô thường nó khổ, cái gì vô thường khổ cái nó vô ngã. Như vậy cái này nó vô thường, nó khổ, nó vô ngã, mình giữ làm chi? Giữ làm chi? Cái của mình nó giữ, cái không phải của mình giữ làm gì? Cái tên mình nó còn, nhưng mà cái sắc pháp, cái tứ đại, cái năm uẩn nó thay đổi đi ngược thay đổi. Sanh diệt, sanh diệt, sanh diệt. Thì cái môn vi pháp này dạy chúng ta biết rồi. Vậy ta thấy được cái sanh diệt, cái vô thường, cái thay đổi. Mà cái nhìn cái thực tế là thay đổi, nhìn cái chân thế của quyền là cái thay đổi. Khi mình nhìn cái chân thế của quy thì mình thấy có sự thay đổi. Mà chân thế quy là gì? Đó là tâm vương, tâm sở, sắc pháp. Đó là năm uẩn, đó là sắc uẩn, thọ uẩn, tưởng uẩn, hành uẩn, thức uẩn. Là chân thế của quy. Nó luôn luôn thay đổi. Nên bởi vì nhiều pháp dạy chúng ta về cái sự vô thường khổ của vô ngã. Cái gì vô thường khổ vô ngã đó là tâm vương, tâm sở, sắc pháp. Đó là năm uẩn, sắc uẩn, thọ uẩn, tưởng uẩn, hành uẩn. Đức Phật dạy về luận tạng giống như toán cả lại. Và Đức Phật dạy về cái gì pháp tạng giống như giết vậy. Đức Phật Ngài phân tích Ngài chỉ chúng ta thấy cái con người mình gọi là ta tôi đây không có gì hết, Ngài giết chết. Ngài giết chết. Hồi giờ mình nâng niu, mình chiều chuộng, mình săn sóc nó, bây giờ Đức Phật còn giết. Đức Phật giảng cái này, vì pháp Đức Phật giết mình chết. Không có. Họ đừng tưởng có gì không có. Họ tưởng là có tôi, vậy mà nó không có tôi. Vô ngã, vô thường khổ vô ngã. Họ dùng chấp vào cái ta cái tôi này. Bây giờ mình học cái gì pháp mình hiểu không có ta tôi. Nó chỉ năm uẩn nó tưởng đại. Nó là tâm vương, tâm sở, sắc pháp, không có gì mình. Và nó luôn luôn thay đổi. Như vậy thì giết chết. Cho nên một cái người mà mình nhìn họ với cặp mắt chân đế vậy nè thì mình sẽ dễ chịu. Còn nếu mình nhìn họ với cặp mắt thực tế mình khó chịu nữa. Không dễ chịu, nó ít cũng còn khó chịu gì. Giáo lý Đức Phật hay ở chỗ gì? Nó là vô ngã. Giáo lý các giáo lý khác thì họ còn có cái ngã. Còn giáo lý Phật giáo không có ngã, không tồn tại đấy. Đây mới về mặt lý thuyết thôi, còn về mặt thực hành nữa. Khi nằm hành thiền thấy được vô ngã, bằng sự chứng ngộ. Như thế thở vô thở ra, thấy cái thời gió, cái gió chuyển động, đất nước lửa gió chuyển động. Rồi cái tâm biết về đất nước đó, lửa gió thì chuyển động. Và trong khi đang thở vô thở ra thì một tâm tham nó khởi lên, một tâm sân khởi lên, một tâm phiền não khởi lên, nó thay đổi. Rồi nó sanh ra cái gì? Các nhà chú giải họ cũng phân tích. Đức Phật Ngài thuyết là kinh tạng á. Kinh tạng cũng ví như giống như là lá cành, bông trái của cái cây. Còn lục tạng á, ví như là cái rễ cây.
có 3 kinh luật và ví dụ pháp. Thì kinh nó giống như cành lá qua trái, luật nó giống như cái rễ cây, và ví dụ tạng giống như cái quả cây. Nếu một cái cây mà có lõi thì cây đứng được, mà nếu một cây có rễ cây nó cũng tồn tại. Nếu một cây mà có lá có cành thì cây đó người ta cũng không sao. Nhưng phải công nhận rằng nếu trong một cây mà chỉ có rễ cây không thì người ta cũng trồng cây gì. Mà nếu một cái cây mà chỉ có lá cành không có lõi cây đứng để đứng vững thì người ta cũng trồng cây. Và 3 cái thành phần này cũng không thiết được. Hồi giờ mình học kinh tạng nhiều, hành trì giới lực nhiều, nhưng mà mình tu học về cái dự án thì cho nên mình phải làm cho cái tu trình nó căn bản một chút. Nếu mình chỉ chú ý về luật tạng, đó là điều rất tốt, thì đó là cái sự tồn tại của Phật giáo, Phật pháp. Phật giới luật còn thì pháp mới còn. Và sự tồn tại của kinh tạng, hồi giờ mình học kinh tạng nhiều, nhưng mà ví dụ tạng thì chưa tiếp xúc nhiều. Mà ví dụ tạng mình học đó để mình giải thoát thì nào. Khi hiểu được cái bản chất thực của một chúng sanh, cái gọi là chúng sanh hay là cái gọi là con người, tức thị nó là tổng hòa, tổng hợp của năm vững, của danh sắc, của tứ đại, thì lúc bây giờ mình hiểu được cái bản chất của đời, bản chất của một chúng sanh, bản chất của cuộc sống. Cái chính của đời tu hành chúng ta là gì? Là từ bỏ tham, từ bỏ sân, từ bỏ si, từ bỏ phiền não. Nhưng mình không có cách nào để từ bỏ được, bởi mình chưa hiểu được, mình chưa giác ngộ được, bởi vì mình chưa có hiểu hết những lời dạy của Phật và chưa thực hành đúng những lời dạy của Phật, cho nên mình chưa giải thoát được việc này. Và những lời dạy của Phật gọi là kinh tạng, luật tạng, ví dụ tạng rất cần thiết cho mỗi người tu Phật chúng ta, dầu là xuất gia cư sĩ. Thưa quý vị, hôm nay chúng tôi trình bày quý vị về một cái bài học gọi là nhập môn của môn vi diệu pháp, với mục đích là để tôi thấy được cái sự liên hệ chặt chẽ giữa kinh tạng, luật tạng và vi diệu tạng. Đặc biệt thì đây là chúng tôi phụ trách cái môn vi diệu pháp, cho nên chúng tôi đề cập đến cái phần vi diệu tạng nhiều, phân tích về cái cạnh này cái khác, để cho chúng ta thấy được cái giá trị, cái tầm quan trọng của cái môn học này. Và môn học này như trong cái phần trình bày, trong nội dung tôi nói, đây là môn học để tu, học để mà thực hành để giải thoát những phiền não tham sân si. Đây là môn học mà thưa quý vị ít có người tiếp xúc, ít có người biết, ít có người học. Cái môn nó khó, nó khô khan, nó khó. Bởi vì cái môn này nói về chân đế, nó thực tế, nói về tâm, vương, về tâm sở, về sắc pháp, về niết bàn. Cái môn học này nó mang cách khô khan và nó làm cho cái người học khó có một cái sự quan nghĩ trong khi tiếp nhận. Tuy nhiên chúng tôi cũng cố gắng hết sức để trình bày môn học này đến cho quý vị trong 3 tháng hàng Thượng Hạ tại Tịnh Xá Thượng Hạ của Đường Ngọc Phương này. Và bài học hôm nay là bài học về mở đầu của môn học. Qua bài học sau thì chúng tôi sẽ trình bày về tâm vương, tâm sở, sắc pháp, niết bàn trong cái bài học thứ 2. Ở đây thì chúng tôi dựa vào cái tài liệu của Hòa Thượng Thích Minh Châu, Thắng Pháp và Yếu Luận là 1, dựa vào tài liệu của Hòa Thượng Tịnh Sự, dịch từ bản Bali và bản tiếng Thái, và dựa vào tài liệu nữa là của Thượng tọa Giác Chánh biên tập lại, biên soạn lại cái môn vi pháp nhập môn. Nó có một cái quyển sách cái tên cuốn sách của mà chúng tôi đang sử dụng ở đây là của Hòa Thượng Thích Minh Châu, Thắng Pháp và Yếu Luận tập 1. Thứ hai là tài liệu vi pháp
chuyện vận hành về tính. Còn vi pháp nhập môn thì ở đây có một hai hy sinh ở đây. Chị cô ở đây có đi học bên vận hành khó thì có thể của tôi đọc thêm. Nếu như là đọc trước và chúng tôi vào chúng tôi giảng thì sẽ hiểu môn nhanh hơn. Và một môn nữa, một cái tài liệu nữa là các bạn tình sự thì cái tài liệu này ít có phổ biến, chỉ du hành độ. Thì sau này khi chúng tôi đến giảng tôi cố gắng là để có một bản rồi sau đó tôi gì của tôi ra. Còn hai cuốn sách này thì nó có sẵn, ghi tự đi tìm tự của tôi. Nếu như nào cái môn này mà đọc trước thì vô chúng tôi giảng thì sẽ tiếp nhận lẻ lắm, nhanh lắm. Còn nếu cái gì mà không đọc trước vô nghe thôi thì tiếp nhận khoảng chừng 50% thôi. Còn nếu cái gì mà đọc trước rồi rồi khi cái gì nghe thì tiếp nhận được khoảng chừng 80%. Chúng tôi cũng nói thêm, nếu chị nghe được một số bài giảng tôi tại giảng đường này sau này khi tự đi học được, tự học, tự tìm được, tự đi tìm tòi, đi đọc, nghiên cứu được. Còn nếu như quý vị mà không được nghe một số bài căn bản rồi thì muốn đi tìm học, mình cũng không hiểu nhiều, mà không hiểu cách lờ mờ. Vậy là không khó. Thật sự chúng tôi rất là ái ngại khi nhầm dạy giảng cái môn này. Cái môn này cũng khó, mấy môn dễ. Còn nếu một cái môn bình thường giảng bài kinh bài pháp cũng rất là dễ. Còn giảng vô cái này thì nó giống như là một cái cuốn chương, giống như là một cái môn học mà nó gần toán học. Thật sự mà nói là nếu bây giờ học cao nữa đó, nhất là cái bộ thứ nhất của bạn thì làm bộ tính bạn thì nó chứng minh được cái toán học lớp 10 nó bằng số mà. Cho nên là cái môn học này chúng tôi nói trước là nó khó chứ không dễ. Chúng tôi cố gắng hết sức để cho làm cái môn học nó mềm quá đi, nó dễ đi. Nhưng mà nếu như mà chúng tôi cố gắng một mình thì sợ là cái môn học này nó không thành tựu được. Còn nếu gì mỗi người chúng ta tự cố gắng thêm, cùng cố gắng với nhau thì môn học nó mới được thành tựu thành viên mãn. Sáng hôm nay thì thời gian đã hết, kết thúc cái những lời xin cầu nguyện mong tam bảo chư thiên chào quý vị được pháp lễ kinh an thành tâm thực đạt mô sự ca nguyện.